Nguyên Đán sắp về rồi. Hôm nay các bé hãy cùng Fur Color Channel học những câu đối Tết hay và ý nghĩa nhất nhé. Câu đối 1: Đồng cho đầy hạnh phúc, gửi cho trọn lộc tài, giữ cho mãi an khang, thắt cho chặt phú quý. Ý nghĩa của câu đối này là một lời chúc ngày Tết dành tặng cho ông bà, cha mẹ và bạn bè của mình, với mong muốn mái ấm nhỏ của mình sẽ gặt hái được những điều may mắn, thuận lợi, hạnh phúc và tiền tài trong năm mới. Câu đối 2: Chúc mừng năm mới, xuân an khang. Ý nghĩa của câu đối này là chúc tất cả mọi người có một năm mới nhiều tài lộc, vạn sự như ý và an khang, thịnh vượng, mọi điều thuận lợi. Câu đối 3: Trời thêm tuổi mới, người thêm thọ, xuân khắp dương gian, phúc khắp nhà. Ý nghĩa của câu đối này là câu chúc thể hiện mong muốn về một cái Tết ấm no, nhiều điều tuyệt vời đến với tất cả mọi người. Câu đối 4: Xuân sang cội phúc sinh nhành lộc, Tết về cây đất trổ thêm hoa. Ý nghĩa của câu đối này là xuân đến, những bông hoa mai, đào nở rộ khoe sắc, nhắn nhủ một thông điệp về sự bình an, đất trời sum vầy, nhà nhà yên vui, tài lộc đông đầy và hạnh phúc. Câu đối 5: Ngàn lần như ý, vạn sự như mơ, triệu sự bất ngờ, tỷ lần hạnh phúc. Ý nghĩa của câu đối này là lời chúc đầu năm gửi đến mọi người với mong muốn về sự an vui, rộn ràng và năm mới tràn ngập niềm vui, may mắn và hạnh phúc. Câu đối 6: Tết đến cô giáo chăm dạy trẻ, xuân về các bé khỏe bé ngoan. Ý nghĩa của câu đối này là các bé tri ân gửi đến những thầy cô giáo đã dạy dỗ chăm sóc mình trong suốt thời gian qua để bé luôn khỏe, ngoan và học giỏi. Câu đối 7: Mai đào đua nở, cô cháu vui xuân. Ý nghĩa của câu đối này là khi mùa xuân đến, hoa mai và hoa đào đua nhau khoe sắc thắm, cô giáo và học trò cũng hân hoan trong tiết trời giao mùa. Câu đối 8: Bé vui xuân, cười hớn hở. Ý nghĩa của câu đối này là các bé hòa cùng không khí đón xuân vui tươi và hạnh phúc, nở những nụ cười dễ thương, dễ mến. Câu đối 9: Mầm non thêm tuổi, mừng xuân mới, cô trò háo hức đón xuân sang. Ý nghĩa của câu đối này: mầm non là hình ảnh ẩn dụ cho những chồi non mơn mởn khi mùa xuân đến. Trẻ mầm non cùng các cô giáo hòa cùng không khí đón xuân an lành, vui vẻ. Câu đối 10: Ơn dạy dỗ cao tường hơn núi, nghĩa thầy trò như nước biển khơi. Ý nghĩa của câu đối là nhân dịp ngày xuân, học trò nên đến chúc Tết thầy cô để bày tỏ lòng biết ơn về công lao dạy dỗ. Vậy là Tết này, chúng ta đã có tới 10 câu đối Tết cực hay và ý nghĩa để trang trí trong nhà hoặc viết thiệp dành tặng cho người thân, bạn bè. Những câu đối này thật là dễ nhớ và dễ thuộc đúng không nào? Chúc bé và gia đình có một năm mới vui vẻ, an khang và tràn đầy hạnh phúc nhé!